đang đợi em bé ngủ một lúc nữa để cháu nguội thêm một tí. Ăn cơm xong mình sẽ đưa bé đi gặp chính quyền địa phương ở đây để trình báo cho họ về vụ việc này mới được. Với đi ăn cơm thôi. Tắc đâu ngoài kia, ăn ở bên này này. Lily ơi, Lily. Lily hôm nay vừa ăn no rồi. No nhá. Hôm nay ăn một cái ngon đấy á. Này ăn tiếp này. Ăn của em ở đây. Này. Cùng cho nhau nhá. Em bé dậy rồi đó. Em dậy rồi. Đây con đây nhá. Đây con đây để chú lấy nước về rửa mặt đã nhá. Em bé mệt vào không? Em mệt vào không? Rồi để chú rửa mặt cho. Rồi rửa mặt cho tỉnh táo nhá. Rửa sạch nhá, mới xinh gái nhá. Rửa sạch không là tí nữa ăn quả nhá. Ăn quả với ăn cháo ăn cơm nhá. Đây rửa tay nữa này. Dán tay áo lên nhỉ. Được rồi, giờ sẽ cho cậu ăn quả nhá. Chạy. Đấy nhá, ngồi đấy nhá. Ôi, quả ngon lắm đây. Rồi, mình ăn một bát cháo trước đã nhé. Đây, thì chú bón hay là em bé tự ăn? Ăn hay chú bón cho nhá. Thôi nào. Không được làm thế nhá. Rồi thả xuống nhá. Ngon không? Ngon. Em bé biết tự ăn không? Em bé biết tự ăn không? Hả? Đây này, chú có cái thìa bé cho em bé ăn này. Đấy, em bé học tự ăn nhá. Em bé sửa cơm ăn chép. Em bé ăn giỏi nhá. Ăn giỏi nhá. Bóp bụng nữa. Đây em bánh một tay dưới bát thế này nhá. Nó không sợ đổ nhá. Em ăn giỏi nhá. Ăn thịt nữa. Đúng rồi.
cơm xong là mình sẽ ăn quả nhé. Em bé ăn giỏi nha, ăn mới khỏe mới lớn nhá. Đúng rồi, đúng rồi. Ăn hết rồi phải không? Em bé ăn nữa không? À không ăn rồi à? Không ăn thôi. Ăn quả nhi. Đây này, nè, quả ngon lên này em bé này. Từ từ ăn thôi nhá. Còn nhìn nhiều lắm. Rồi ngon không em bé? À ngon. Ăn nhiều vào nhé. Ăn xong quả nữa là mình sẽ đi với chú đi tìm các chú cảnh sát nhé. Đi cho họ giúp tìm mẹ của con nhé. Mình sẽ đi
chào anh. Vâng. Anh đến đây có việc gì không anh? Cán bộ, hôm nay tôi đến đây để gặp chính quyền địa phương mình để trình bày về một sự việc ấy. Thì không biết là các cán bộ có ở không? Có mà anh vào nhà đi. Vâng, cảm ơn nhé. Chào các cán bộ ạ. Chào anh. Vâng. Anh đến có việc gì không? Dạ thưa là tôi có một sự việc ấy muốn đến trình bày với chính quyền địa phương mình ấy. Thế mà anh. Vâng. Anh về đây có việc gì thì trình bày với chúng tôi để chúng tôi tiếp nhận. Vâng ạ. Đồng chí Nam ơi, Dạ. vào đây tôi nhờ đi. Có gì không anh? Cậu đi tìm chén để rót nước cho anh cậu. Mời anh uống nước. Rồi, cảm ơn nhé. Rồi, cảm ơn cậu. Bây giờ anh đến đây có cái gì anh có thể trình bày với tôi không? Dạ vâng, thưa cán bộ là ngày hôm qua thì lúc tôi đang đi làm về thì về đến dọc đường có gặp cháu bé này đang ngồi ở dưới dọc đường, và tôi kiểm tra thì có một chiếc túi có đựng một hai bộ quần áo, và trong túi thì có viết, người mẹ có viết một lá thư để lại là người mẹ không đủ điều kiện để nuôi con nữa, cho nên là người mẹ đã bỏ rơi con ở đấy. Và trong bức thư có viết rằng là nếu mà có ai đó thấy con và đọc được bức thư đấy thì hãy giúp người mẹ nuôi nấng con thành người ấy. Cho nên là tôi cũng có đi vào làng để hỏi nhiều nhà dân nhưng mà cũng không có ai biết. Cho nên là tối hôm qua thì tôi cũng đưa bé về nhà tắm rửa cho em bé và nấu cơm cho em bé ăn, xong hôm nay tôi mới đưa em bé đến đây để báo cáo lại với cán bộ ạ. Thế anh có mang cái bức thư kia về theo không? Dạ Nếu có ạ. mà có mang về thì đưa lên đây để chúng tôi kiểm tra xem có giúp được gì cho anh không. Dạ vâng ạ, tôi có mang theo ạ. Dạ đây ạ. Vậy hôm qua anh thấy cháu bé này ở đâu? Có gần làng mình không? Dạ có ạ. Qua lúc tôi đi làm về thì cũng gặp ngay ở gần đầu làng luôn. Ở đây có một ngã ba đường rẽ đi vào làng và đường rẽ lên nhà tôi ấy, thì tôi có gặp ở ngay ngã ba đấy luôn. Rồi tôi mới xem thì mới thấy bức thư, rồi tôi mới đưa cháu đi tìm người mẹ, và hỏi trong làng thì cũng chả có ai biết. Thì ra là như vậy ạ. Vâng ạ. Nếu mà như vậy thì chúng tôi sẽ tiếp nhận cái vụ việc này của anh và tôi sẽ đưa cái lá thư này để lại. Và tôi sẽ giao cho bên công an để tìm hiểu xem cái khu vực xóm này và xã này có cái của cháu này không. Và Anh có thẻ căn cước không? dạ có. Thế bây giờ anh cho tôi xin chụp một tấm ảnh của cháu bé để chúng tôi đi hỏi người dân để tìm mẹ của cháu bé. Vâng, được.
Đồng chí Nam ơi. Em ơi. Vào đây bây giờ. Bây giờ tôi đưa hồ sơ này cho cậu. Cậu gửi thêm 2 đồng chí nữa để đi tìm thông tin của mẹ cháu bé. Đây. Ở trong này có cả ảnh, có cả lá thư của mẹ cháu bé. Vâng, còn vậy thì bây giờ đứa bé này chúng ta phải làm sao? Chúng tôi sẽ tiếp nhận cái hồ sơ này và cho các đồng chí bên công an và các luật sư đi điều tra thông tin của đứa bé. Mấy em nữa. Chúng tôi sẽ tiếp nhận cái hồ sơ này của đứa bé. Tôi sẽ cho các đồng chí đi điều tra mẹ của đứa bé. Bây giờ anh cứ tạm thời nuôi đứa bé. Đến khi chúng tôi tìm đến thông tin của mẹ của đứa bé, tôi sẽ báo lại cho anh. Dạ vâng, nếu mà được như vậy thì tốt quá. Cảm ơn cán bộ ạ. Vậy thì tôi sẽ nuôi cháu bé, nếu mà khi nào có thông tin gì từ người mẹ thì cán bộ hãy thông báo lại cho tôi nhé. Vâng. Vậy chào cán bộ ạ. Tôi xin phép đi về. Mẹ anh về nhà trước ạ. Chán thật anh nhỉ. Sao dạo này toàn nhiều người mẹ bỏ con thế nhỉ? Có mỗi một thư thì tìm được cái gì? Và lại bây giờ là không có ảnh người mẹ nữa, nhưng mà mình phải cố gắng tìm cho được thôi, thì làm thế nào? Đành phải vậy thôi.
và mình trả tiền đó nhá. Cái bé cái đây. Quần áo của em này. Nha. Đấy, cái gì này? Cả là 201. Không, chỉ bớt rồi. Nghĩa là 280, 240, 240. Nhá. Nhá. Giờ tí nữa. Vì nó to, nó không được. Mỗi cái 5.000. Mỗi cái 5.000. Cái kia là một cọc kia là 5.000. Rồi về được nè. Trời ơi, dép em gái đẹp thế. Được rồi. Đưa này luôn nhá. Rồi. Thế nào, 30.000 cháu ơi. Cảm ơn nha. Bé mạnh khỏe nha. Đó chưa? Đã không chưa? Chè hết rồi. Thôi nhá. Mình về đây. Mình đi về cái đồ nhá. Không.
Nè em đây. Ăn. Thịt bún ăn thịt. Này nè, này nè, không có.
gạo kia cũng đẹp lắm kìa. Em bé nhìn có bông gạo đẹp đẹp kìa, bông hoa gạo đẹp đẹp kìa, đỏ kìa. Sông nhà nó. Ô, có con chim bay, con chim bay. Có hoa gạo kìa, em bé xem hoa gạo màu đỏ đỏ kia đẹp lắm rồi. Cái cửa màu đỏ, hoa gạo màu đỏ. Kia có con chim kìa, có con chim ở kia. Cái kìa, con cò à, chắc chắn đang đậu ở cây kia, ngọn cây kìa. Thấy không, em bé thấy không? Thấy không? Ừ.